Within the blaze burns a courage tempered by battle. Within the blaze burns a young man's determination. Total concentration! Water breathing! Fourth form! Striking tide! Ok nhá, xin chào tất cả mọi người trở lại kênh của mình nhé. Hôm nay chúng ta cùng nhau quay trở về một tựa game mới phát triển trên kênh của mình. Đó là game về bộ phim cũng như bộ truyện hay bộ anime khá nổi tiếng của bên Nhật Bản, với cái tên thân thuộc ở Việt Nam gọi là Thanh Gươm Diệt Quỷ đấy. Và tên game thì nó khá là dài, mình phát âm nó khá là khó, nên ra mình sẽ để phần tiêu đề video. Bạn nào quan tâm là game này tên gì, xem phần tiêu đề video sẽ biết tên game nhé. Nói chung là hôm nay vào cái game này dự kiến sẽ làm hai series, một series về cốt truyện và một series về chế độ đánh đối kháng của nó. Nói chung là trong phần đầu tiên này chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu một chút về cốt truyện của game. Cốt truyện của game nó sẽ là một cái phần xuyên suốt rất là dài đấy, để hỗ trợ các bạn hiểu rõ hơn nội dung của game cũng như về câu chuyện của nhân vật trong Thanh Gươm Diệt Quỷ ấy. Thì mình có để phần sub ở phía dưới, phần Việt sub tiếng Việt không nhỉ? Phần tiếng Việt ở dưới để có thể hỗ trợ bạn dịch dễ hơn. Và đầu tiên vào game bạn sẽ được hồi tưởng một chút về quá khứ, về gia đình của Tanjiro. Thì ở đây bạn thấy một điều, Tanjiro sống trong một gia đình cũng bình thường thôi, cũng không có gì quá giàu có cả, không? Thì hay nói chính xác hơn, một gia đình cũng khá là nghèo. Và bạn ấy sẽ cùng với mẹ vào đấy để hỗ trợ mẹ vào đấy để nuôi sống các đứa em. Gia đình có khá nhiều người, khá nhiều anh chị em. Và Tanjiro ở đây giống như người anh trưởng sẽ đứng ra kiểu hỗ trợ mẹ đi che chở cho các em của mình, đi kiếm thêm thu nhập cũng như kiếm cho mọi người có cuộc sống tốt hơn. Một gia đình tuy là nghèo khó nhưng có vẻ cũng khá là hạnh phúc. Cuộc sống thì không hề dễ dàng, và đấy phải đi kiếm ăn thứ rất là vất vả đấy, và phải đi làm nhiều công việc khác nhau. Đặc biệt là trong những cái ngày đặc biệt thì bạn ấy phải đi làm nhiều hơn nữa để có thể cho các em với một cái ngày vui vẻ hơn. Gia đình có mẹ, có Takero, có rất nhiều người, đặc biệt có cả Nezuko là một nhân vật chính trong cái series này. Và trong một buổi sáng giống như bao buổi sáng khác thôi, khi cậu quyết định đi ra ngoài để đi kiếm thêm chút than để bán, kiếm thêm chút tiền, thì một cái ngày định mệnh đã xảy ra. Why don't you become a demon as well? I'll carve fear into your body. As I reached home, Khi mà Tanjiro trở về, cậu cảm giác có điều gì đó rất là kỳ lạ ở trong cái căn nhà của cậu. it was strong. Một cái mùi rất là khó chịu mà cậu nhận ra đó chính là mùi máu. The smell of blood. Bước vào trong nhà, cậu nhìn thấy những đứa em của cậu đang nằm trên những vũng máu lớn thôi. Nào là mẹ, những đứa em đang đầy máu. Một dự cảm chẳng lành đã đến với Tanjiro. Cậu hết sức bàng hoàng, lo lắng, không biết điều gì đã xảy ra. Cậu gọi tên từng người thân trong gia đình. Takeo. Shigeru. Và cậu phát hiện ra rằng trong gia đình cậu vẫn còn một người còn hơi ấm, đó chính là Nezuko. Cậu đã cố gắng hết sức đưa cho Nezuko đến tìm bác sĩ với hy vọng có thể cứu sống đứa em gái của mình, người thân duy nhất còn sót lại của mình. Trong đêm mưa tuyết thì cậu quyết định vẫn lên đường đưa Nezuko đi tìm bác sĩ. Everyone I love is dead. Tất cả những người yêu thương xung quanh cậu dần mất đi, chỉ duy nhất Nezuko vẫn còn sống sót được. Nhưng tình trạng của cô bé cũng khá là nguy kịch. But Nezuko. She wasn't the Nezuko I knew anymore. She had become a demon. Và cậu dần nhận ra rằng người em đáng yêu của mình đã dần biến thành một con quỷ. Right. Let's head out. When Urokodaki's training started, I climbed up. Với mong muốn có thể giải cứu cho người em cũng như bảo vệ, che chở người em, bảo vệ cả những người dân lương thiện xung quanh, cậu đã quyết định trở thành một người thợ săn quỷ.
Cậu đi tìm một người sư phụ để dạy cho cậu những kỹ năng để có thể trở thành người thợ săn quỷ chuyên nghiệp. Cậu không ngừng luyện tập mỗi ngày, cố gắng sao nâng cấp sức mạnh mình ngày càng mạnh hơn. Cho đến khi mà sau một thời gian dài tập luyện, 1 năm sau đó, thì cậu bắt đầu đã nhận được những thành quả đầu tiên của mình. Cậu đã học được tất cả những gì sư phụ đã nói với cậu rằng tất cả những gì có thể truyền dạy cho cậu, sư phụ đã truyền hết rồi. Nhưng bây giờ để có thể đến được cái kỳ sát hạch cuối cùng ấy, để có thể nâng cấp sức mạnh lên một tầm cao mới để trở thành người thợ săn quỷ thực sự ấy, thì cậu sẽ phải vượt qua một thử thách cuối cùng, đó là phải đi chém đôi được một tảng đá lớn. Và nếu cậu vượt qua thử thách này, cậu sẽ được đến được kỳ sát hạch cuối cùng. Khi đó thì Tanjiro quyết định sẽ cố gắng tập luyện với những cái gì mà sư phụ đã dạy cho mình để cố gắng sao chém đứt được tảng đá này. Nhưng có vẻ điều đó là một điều có vẻ đã hơi bị quá sức với cậu. Cậu đã tập luyện rất là nhiều nhưng dần như cậu không thể nào chém đứt được tảng đá này. Cậu luôn tự dằn vặt mình, tại sao mình vẫn chưa đủ giỏi, sao mình đã chưa cố gắng hay sao. Cho đến một ngày một người cộng sự xuất hiện, đó là bạn Sabito. Người cộng sự này có vẻ khá nổi trội hơn so với lại Tanjiro. Cậu không thể nào đánh bại được Sabito. Và dần Sabito trở thành người đồng hành cùng nhau luyện tập cùng cậu, giúp cậu mạnh lên. Sabito là người cộng sự khá là kỳ bí, gần như là còn Tanjiro cũng không hiểu gì về cậu ta. Nhưng với sức mạnh vượt trội hơn mình thì Tanjiro luôn lấy cậu ta là một cái thước đo để có thể cố gắng phấn đấu để có thể vượt lên. As I tried to overcome my frustration from not being able to cut through the rock, a boy with a mask appeared. His name was Sabito. And there was a girl standing beside. Bên cạnh Sabito thì Makomo cũng luôn là người đồng hành cùng cậu trong quá trình cậu luyện tập. Khác với lại Sabito là một đối thủ trực tiếp với cậu thì Makoto gần như là giống như một người đứng bên ngoài quan sát quá trình luyện tập của cậu để đưa ra cho cậu những cái nhận xét đánh giá để giúp cậu có thể tiến bộ hơn. Là một người luôn theo dõi quá trình mà tiến bộ của Tanjiro. Cậu luôn cố gắng để mạnh hơn nữa bằng cách là luyện tập cùng với lại Sabito và nghe lời tư vấn của Makono. Makomo chia sẻ cho Tanjiro về cách mà điều khiển hơi thở cậu để giúp cậu có thể là tập trung điều khiển được cái luồng khí trong người của mình. Cô đưa ra những cái lời khuyên, lời động viên giúp cho Tanjiro có thể phát triển bản thân nhiều hơn. While Makomo continued to give me advice. So I trained, till my arms and legs wanted to fall off, till my lungs and heart felt like they were going to burst. I swung my sword. Tanjiro không ngừng cố gắng luyện tập hàng ngày đến cả khi cơ thể đã trở nên mệt mỏi, cậu ta vẫn cố gắng tập luyện không ngừng để cố gắng sao có thể phát triển bản thân nhiều hơn. Illuminated by firelight, a spiritual dance begins. Trong thế giới của Thanh Gươm Diệt Quỷ thì cuộc chiến giữa người và quái vật là cuộc chiến muôn thuở. Nó cuộc chiến muôn thuở và luôn có những người anh hùng xuất hiện để có thể giải cứu con người khỏi những con quỷ dữ. In this conflagration, bonds between warriors are forged. They crystallize together into the pillars of today. Pillars with the strength to slay demons. Even so,
The fires of conflict rage on. Demons against humans. Within the blaze burns a courage tempered by battle. Within the blaze burns a young man's determination. Too slow. Trải qua cả tháng tập luyện nhưng có vẻ như tốc độ của Tanjiro vẫn khá là chậm so với Sabito. Cậu ta vẫn quá nhanh, vẫn quá vượt trội so với Tanjiro. If I don't focus, he'll just keep deflecting. Tanjiro gần như vẫn chưa thể theo kịp từ chuyển động của Sabito. Tanjiro Kamado. You were once so pitiful, but look at you now. You finally learned proper breathing techniques. Dần dần thì Tanjiro có vẻ bắt đầu đã điều khiển được sức mạnh của hơi thở của mình, có bắt đầu làm chủ dần được nó. Even as your arms were screaming in pain. Makomo vẫn tiếp tục âm thầm quan sát quá trình tập luyện của hai người. You down, you got back up and challenged me again. That shows true strength. Dù đã thất bại rất nhiều lần trước Sabito nhưng mà Tanjiro vẫn cố gắng tiếp tục tập luyện, vẫn tiếp tục thử thách người bạn của mình. We finish this tonight. Và Sabito nó nói với lại Tanjiro rằng chúng ta sẽ kết thúc cái cuộc chiến này trong ngày hôm nay. Neither should you. Now come. Và bây giờ đến giai đoạn này game bắt đầu dạy chúng ta sử dụng những cái kỹ năng đầu tiên của Tanjiro, không nhỉ? Trong game này có nhiều hệ thống có thể dùng được cả bàn phím và dùng tay đánh, nhưng mà đây hiện tại mình sử dụng tay cầm. Mình sử dụng một chiếc tay cầm Xbox để chơi tạm game này để cho đỡ hại bàn phím mình dùng nhiều game quá rồi. Mình sử dụng một chiếc tay cầm Xbox thì mỗi phím sẽ ứng với một chiêu thức và khi mà kết hợp nhiều phím với nhau có thể tạo ra những combo khác nhau. Những màn chơi đầu tiên là những màn chơi để giúp chúng ta làm quen với nút thôi, thì ta sẽ chưa có gì quá khó khăn cả. Chủ yếu là lúc đầu kiểu bấm chưa quen, nó kiểu trông nó hơi sượng sượng một tí, nhưng tuy nhiên về sau dần dần bấm dần nó quen hơn, ta sẽ giải quyết vấn đề dễ hơn. Ở bên tay trái là những cái nút đơn, do những nút cơ bản bạn phải bấm, còn bên phải là cái sự hướng dẫn về các combo bạn cần bấm nhé. Nhiệm vụ vào trong cái giai đoạn đầu tiên này là thực hiện đủ các combo yêu cầu bên tay phải, càng nhanh càng tốt thôi, để làm sao đạt thành tích cao nhất và đừng có mất máu quá nhiều để được cái hạn cao một chút. Cố gắng sao để đánh đủ tất cả dấu tích và các cái combo ở bên tay phải để có thể vượt qua thử thách đầu tiên này. Ở phía bên góc dưới bên tay trái có một thanh năng lượng nữa để giúp ta ra những chiêu ulti, những chiêu kiểu thức siêu cấp nhất của Tanjiro. Phía trên cùng sẽ có hai thanh máu ứng về bản thân và đối thủ. Chiến thắng sẽ được tính khi ta tiêu diệt hết thanh máu của đối thủ. Ta có thể thấy mà rằng một nhân vật chúng ta sẽ có rất nhiều combo khác nhau ấy. Không chỉ riêng 4 combo mà sau khi kết thúc xong 4 combo này đến tiếp 4 combo khác. Có rất nhiều chiêu khi bạn phối hợp các tướng với nhau. Đòi hỏi việc bạn phải ghi nhớ rồi phải đánh do sao nó quen tay để có thể sử dụng các chiêu đúng hơn. Lúc đầu mình chơi mình cũng không quen tay lắm, thành ra trong trò chơi cũng hơi kém nhưng mà cái lúc đầu nó đang khá là dễ, thì ta vẫn có thể tiếp thu được từ từ. Nói chung là tốc độ của game nó không phải quá cao, nếu bạn thong thả xem có chuyện thì cứ đi thong thả thôi. Và từ từ sẽ dần làm quen thôi. Mặc dù đã đánh rất là cật lực nhưng tuy nhiên có vẻ như ý chí của Tanjiro vẫn chưa đủ. Cậu vẫn bị Sabito đánh bại, Chúng ta có thể cảm thấy một sự bất lực trên gương mặt của Tanjiro. Dù đã cố gắng rất nhiều nhưng cậu vẫn không thể vượt qua được Sabito. Tanjiro dần trở nên tuyệt vọng. Cậu gần như mất đi ý chí muốn vươn lên, ý chí muốn đánh bại được Sabito, cũng như chém đứt được viên đá. Gần như là cậu đã không còn ý chí nữa. Cậu dần gục xuống. Why? Where did I go wrong? How did things turn out this way? Cậu tự hỏi bản thân liệu mình đã làm sai điều gì? Liệu sự cố gắng của mình vẫn chưa đủ hay sao? Tại sao mình vẫn không thể vượt qua được Sabito? Mình vẫn không thể chém đứt đôi được một tảng đá lớn kia. Dần dần cậu nhắm mắt lại và dần tuyệt vọng. Cậu nhớ về gia đình từng hạnh phúc của cậu.
về lý do vì sao cậu trở thành một thợ săn quỷ. You'll find the smell of blood in the air. That Cậu dần chìm đắm trong cơn mê sảng. Nhớ về gia đình, nhớ về cuộc thảm sát của gia đình. the one night I didn't come home. Mom, my siblings Nhớ về cái chết của từng người. died. They were attacked by a demon. Nhớ về kẻ thù giết chết họ, những con quỷ. It must have been painful. You suffered, didn't you? Ân hận về sự đau đớn họ đã trải qua, cảm giác tột cùng của sự bất lực khi không thể nào cứu được gia đình của mình. Cậu gửi đến lời xin lỗi mọi người rằng mình đã không cố gắng, đã không bảo vệ được mọi người. But you're suffering too, aren't you, Tanjiro? Nhưng mà trong cái cơn mê sảng đó, một tiếng nói vang lên. Đó là tiếng nói của Nezuko, người em gái duy nhất còn đang sống sót của cậu. Những lời động viên của Nezuko gần như đã tiếp lên sức mạnh cho Tanjiro có thể vượt qua khó khăn của mình. Dần dần cậu đã nhận ra được cái bắt đầu ý chí cậu dần dần trở lại. Bắt đầu cậu quyết tâm hơn. Cậu bắt đầu gượng lên, cậu bắt đầu vùng lên. Still have each other. Lời động viên của người em gái đã giúp cho cậu thêm sức mạnh, có thể vượt lên, vươn lên. Tanjiro dần dần gắng gượng lên, cầm thanh kiếm trở lại và tiếp tục quay trở về chiến đấu. But you still managed to hold on to one important thing. Your own life. Sabito's right. Go forward. Cậu quyết tâm tiến lên phía trước, There's nowhere else. cầm thanh cương trên tay, quyết tâm vượt qua Sabito, cố gắng để trở thành một thợ săn thủy thực thụ để bảo vệ em gái của mình, những người thân yêu xung quanh cũng như những người dân lương thiện, tránh bảo vệ họ trước những con quỷ dữ. Decision when I picked up the sword. Now. Từ quyết tâm của Tanjiro đã đạt đến cực điểm, cậu đứng trở lại, tiếp tục với cuộc giao chiến với Sabito. Grown into a real man. If I gave up now, Nezuko would never go back to normal. Besides, Urokodaki has done so much for me. And I can't waste Makomo's training. Cậu không muốn mất đi hy vọng để đưa Nezuko trở thành người bình thường, cũng không muốn phụ đi cái công hỗ trợ của Makumo. Let's go! Now, show me what you can do. Use total concentration breathing. Just thinking about it isn't enough. Cậu tiếp tục cố gắng tập trung suy nghĩ về hơi thở, cố gắng cách điều phối nó cách hợp lý hơn. Body. Accelerate your heartbeat. Soon, you'll know how strong you truly become. Will you fall to the ground once again? Or will you finally come out on top? Show me! That was nothing! This will end it! Try me. It's time to finish this. Đây là lúc để chấm dứt cuộc chiến này. Tanjiro hít một hơi thật sâu, That case. Total concentration! hơi thở tập trung, hơi thở của nước thức thứ tư, Form! Striking! đảo chiều. Một dòng thủy, một dòng hải lưu lớn xuất hiện, quay quanh thanh kiếm của cậu. Cậu đã chém bay được thanh kiếm của Sabito. No! Tanjiro is... There! The opening thread! Faster! Tanjiro đã thành công, cậu đã chém đứt đôi được cái mặt nạ của Sabito. Sau lớp mặt nạ đó là hiện lên hình ảnh của một người bạn dễ thương, không có gì quá là kiêu căng giống như cậu từng tưởng tượng. Một người bạn với một vết sẹo trên mặt, với nở một nụ cười cảm giác đầy tự hào về người bạn của mình. Keep winning, Tanjiro. Một lời động viên và lời chúc may mắn tiếp tục chiến thắng đến từ Makomo. Trong làn sương, người Makomo với Sabito dần biến mất. Dario vẫn chưa hiểu điều gì đã xảy ra, nhưng mà khi cậu nhìn kỹ lại thì tảng đá trước mặt cậu đã được chém đứt đôi. Như vậy là cậu đã hoàn thành trong nhiệm vụ của mình.
để có thể đến được kỳ sát hạch cuối cùng. The boulder. Where are Sabito and Makomo? Sư phụ cậu dần dần xuất hiện. Didn't think you would actually Người không tin rằng cậu có thể làm được điều này. To be honest, I never had any intention. Người thầy thú nhận rằng không muốn cho cậu đến kỳ sát hạch cuối cùng, vì thầy lo những chàng trai trẻ, những người học trò trẻ của người có thể sẽ gặp nguy hiểm khi đối đầu với bọn quỷ. More children die. I was sure you wouldn't be able to cut through this boulder, but Nhưng tuy nhiên là việc Tanjiro đã chém đứt đôi tảng đá cũng đã gần như chứng minh thực lực của cậu. Người sư phụ rất sức tự hào về cậu học trò của mình. truly remarkable, Hai thầy trò đầy xúc động ôm nhau. you know. Những giọt lệ đã rơi. Make sure you come back alive from final selection. Và những lời chúc may mắn được gửi đến cho thợ săn quỷ trẻ tuổi Tanjiro. Waiting for you. Và như vậy là kết thúc lại phần đầu tiên, thì bạn có thể thấy một điều rằng Tanjiro đã cho ta thấy được cái quá trình về hình thành phát triển của Tanjiro để trở thành một thợ săn quỷ thực thụ. Cậu được phát triển từ một gia đình nghèo, đúng không? Và qua rất nhiều khó khăn và cuộc thảm sát của gia đình đã đưa cậu quyết tâm, và trong thời gian tập luyện gian khổ cậu đã trở thành một thợ săn quỷ thực thụ. Sau những biến cố của gia đình cùng với sự cố gắng phấn đấu và trong quá trình vượt qua những thử thách gian nan của sư phụ, thì Tanjiro cuối cùng đã được sư phụ chấp nhận và được đến với kỳ sát hạch cuối cùng. Và trên con đường trở thành một thợ săn quỷ chuyên nghiệp thì cậu sẽ gặp qua rất nhiều con quái vật. Và trong đó thì trong phần 2 chúng ta sẽ đến với con quái vật đầu tiên mà cậu đã phải vượt qua, đó là con quỷ tay. Quỷ tay là một con quỷ vô cùng tàn ác, đã giết chết 13 người học trò của sư phụ Sankojin. Và nói chung trong đó thì có cả Sabito và Makumo là hai người trong vô thức đã hỗ trợ cho Tanjiro có thể phát triển sức mạnh bản thân lên rất là nhiều. Quỷ tay đáng sợ thực sự như thế nào thì hãy cùng đón xem phần 2 của series nhé. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại bạn các video lần sau. Nếu các bạn thấy video thú vị cho bạn, đừng quên là like, đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các video lần sau. Xin chào nhé.